dapat membayar gaji saya? Hoặc là thời trang người mẫu ở Indonesia, ai có muốn thuê tôi á thì thuê liền bây giờ đi nha, giá còn rẻ, sau này tôi càng nổi tiếng thì giá của tôi càng cao đó. Atau model fashion di Indonesia. Kalau ada yang mau mempekerjakan saya, pekerjakan saya sekarang. Harganya masih murah. Semakin terkenal saya, semakin tinggi pula harga saya. Yeah. Ok. Ok. Được rồi, bây giờ thì chúng ta sẽ không đi chiến đấu nữa. Chúng ta sẽ ở nhà và ngắm gương mặt xinh đẹp của tôi từ đây cho đến tối luôn. Baiklah, sekarang kita tidak akan bertengkar lagi. Kita akan tetap di rumah dan memandangi wajah cantikku dari sini hingga malam tiba. Vì tôi biết giờ này nhà hết tiền rồi. Karena saya tahu rumah itu kehabisan uang sekarang. Dạ. BK Harris mana BK Harris. Cô nào anh ơi, no many là đâu ơi nè, Sa Giang nè, hai Sa Giang. Tôi hỏi ở đây tất cả các bạn có xem tôi là bạn tốt không ạ? Aku bertanya di sini, apakah kalian semua menganggapku sebagai teman yang baik? Aku bertanya di sini, apakah kalian semua menganggapku sebagai teman yang baik? Nha. Vậy thì mọi người hãy cho tôi mượn 100 nha. Tính ra ở đây có hơn 1.000 người, vậy là tôi có hơn mười mấy ngàn. Kalau begitu semuanya, tolong pinjami saya 100. Ternyata di sini ada lebih dari 1.000 orang, jadi saya punya lebih dari 10.000. Nếu ở đây hơn 1.000 người, ai cũng cho tôi 100, vậy tôi có thể đủ tiền đến Indonesia và có thể đi Bali bơi. Kalau di sini lebih dari 1.000 orang, semua orang memberi saya 100, maka saya bisa punya cukup uang untuk pergi ke Indonesia dan ke Bali B. Ok, trời ơi, good. Trời, tự nhiên cái tôi cảm thấy tôi thật là thông minh. Trời ơi, tự nhiên cái bây giờ cảm thấy tôi sắp giàu rồi, tôi sắp có tiền đi Indonesia rồi. Trời ơi, ya Tuhan. Wajar saja aku merasa pintar sekali ya Tuhan. Alam diriku kini merasa sebentar lagi kaya raya, sebentar lagi punya uang untuk berangkat ke Indonesia. Ê. Ủa, nhưng mà hồi nãy tôi nói như vậy cái tự nhiên khán giả đi đâu hết rồi ạ? Oh, tapi saat saya mengatakan itu tadi, penontonnya tiba-tiba menjauh. Nào anh. Trời. Vậy mà các bạn nói các bạn là bạn tốt của tôi, mượn có 100 mà các bạn chạy nhanh thật sự. Nói bên đây là Namun kalian bilang kalian adalah teman baikku dan meminjam 100 dan kalian berlari sangat cepat. game hả? Bữa nay no Korea ha, no Korea aku cantik no Korea. Ok, play game, play no ấy đâu rồi no yeah no Korea à, yeah no Korea. Ok. Hey, no mà thôi bây giờ tôi nghĩ như vậy nè, chúng ta chơi 100
xu như vậy á thì nó quá lâu. Bây giờ chúng ta chơi 10.000 đi, cho một trận thôi. Thay vì mình chơi 100 mà mình chơi nhiều ngày, bây giờ mình chơi đúng một ngày thôi rồi mình nghỉ chơi 1 tháng. Vậy đi. Nè. Nah, sekarang saya berpikir seperti itu. Jika kita bermain 100.100 koin seperti itu, itu akan memakan waktu lama. Sekarang mari kita bermain 10.000 untuk satu pertandingan. Daripada bermain 100. Kita bermain selama berhari-hari. Sekarang kita bermain dengan benar. Hanya 1 hari dan saya akan berhenti bermain selama sebulan. Ya, oke. Oke. Oh, vậy đi. Janji. Assalamualaikum. Janji, oke. Janji. Nah, sekarang saya berpikir seperti itu. Jika kita bermain 100.100 koin seperti itu akan memakan waktu lama. Sekarang mari kita bermain 10.000 untuk satu pertandingan. Daripada bermain 100. Kita bermain selama berhari-hari. Sekarang kita bermain dengan benar. Hanya 1 hari dan saya akan berhenti bermain selama sebulan. Ya. Oke. Good lah. Ya. Oke. Oke. Oke, guys. Oke, guys. Ok guys. Cô nào on like nè. No. Trời ơi. Không phải là tôi muốn chơi to như vậy. Chẳng qua tôi sợ các bạn mất nhiều thời gian để chơi với tôi mỗi ngày. Nên chúng ta hãy gom lại 1 tháng chơi 1 lần thôi. Là 1 lần chơi 10.000 xu. Bukannya aku ingin bermain terlalu keras. Aku hanya takut kalian akan membuang banyak waktu bermain denganku setiap hari. Jadi ayo kumpulkan sebulan sekali untuk 10.000 koin. Ya. Các bạn không có hiểu lòng tốt của tôi gì hết trơn á. Thật ra lúc nào tôi cũng quan tâm đến các bạn và lo cho sức khỏe nè, lo cho giấc ngủ và lo cho thời gian các bạn hết. Mà các bạn hiểu lầm ý của tôi thật sự là buồn lắm. Kalian sama sekali tidak mengerti kebaikanku. Sebenarnya aku selalu peduli padamu dan mengkhawatirkan kesehatanmu, peduli dengan tidurmu dan peduli dengan waktumu. Tapi kalian salah paham dengan maksudku. Aku sedih sekali. Aku sedih sekali. Còn riêng các bạn á, các bạn lúc nào cũng nói yêu thương tôi, nhưng mà lúc nào các bạn cũng muốn trừng phạt tôi hết trơn á. Còn riêng tôi nè, lúc nào cũng nói sự yêu thương và lo lắng cho các bạn thì các bạn đâu có biết. Sedangkan kalian selalu mengatakan kalian mencintaiku, tetapi kalian selalu ingin menghukumku. Sedangkan aku selalu mengatakan aku mencintai dan peduli padamu. Kalian tidak tahu. Like nào. Mà tự nhiên ngày hôm nay cái tôi thùy mị quá các bạn. Tôi mặc khăn chùm đầu màu trắng, mặc đồ màu trắng, tôi cảm thấy tôi như một thiên thần vậy đó. Tôi không thể nào lớn tiếng và không thể nào bắt nạt được ai hết trơn á. Tapi wajar saja hari ini egoku begitu rendah hati. Teman-temanku memakai jilbab putih dan baju putih. Aku merasa seperti bidadari. Aku tidak bisa meninggikan suaraku dan tidak bisa menindas siapapun. Semuanya lancar.
các bạn biết không, tôi chỉ khác thiên thần ở một chỗ, đó là tôi không có cánh thôi. Nếu như tôi có cánh là tôi có thể bay rồi. Kau tahu, satu-satunya perbedaan antara aku dan malaikat adalah aku tidak punya sayap. Jika aku punya sayap, aku bisa terbang. Hay. Hay. Nè. Oh my god. Hay. Tự nhiên cái tôi nghĩ hơi xa một chút là tôi xinh đẹp như thế này, ngoan hiền như thế này, sau này ai làm chồng tôi, anh ấy chắc chắn sẽ rất là hạnh phúc và là một người đàn ông may mắn nhất trên thế gian này. Hay. Wajar saja yang menurutku agak mengada-ada adalah jika aku secantik, baik hati, dan lembut ini, yang kelak akan menjadi suamiku. Dia pasti akan sangat bahagia dan menjadi pria paling beruntung di dunia. Titik. Hay. Và tôi biết được ở đây nè, các bạn cũng đang ganh tị lắm có phải không? Các bạn cũng muốn được một cô vợ giống như tôi đúng không? Dan aku tahu di sini kalian juga sangat iri. Bukankah kalian juga menginginkan istri sepertiku? Hả? Đúng không? Dan aku tahu di sini kalian juga sangat iri. Bukankah kalian juga menginginkan istri sepertiku? What no? Trời, nè, tôi biết hết trơn á, những ai mà nói là không là những người đó rất muốn được có một người vợ như tôi, chẳng qua các bạn đang dối lòng thôi. Hei, aku tahu semuanya. Yang bilang tidak itu mereka yang sangat ingin punya istri sepertiku, tapi kamu bohong. Hei, aku tahu semuanya. Yang bilang tidak itu mereka yang sangat ingin punya istri sepertiku, tapi kamu bohong. Hey. Không sao cả, tôi hiểu các bạn mà, có gì đâu mà ngại ngùng. Thích tôi thì nói thích tôi xinh đẹp như thế này, chàng trai nào mà không thích tôi, vậy là anh ấy nên xem lại giới tính của họ, coi có phải là đàn ông hay là con gái nha. Tidak apa-apa, aku mengerti. Tidak apa-apa, kalau kamu pemalu, kalau kamu menyukaiku, katakan saja kamu menyukaiku. Aku cantik seperti ini, pria mana yang tidak menyukaiku? Jadi dia harus mempertimbangkan kembali jenis kelaminnya, bukan? Apakah kamu laki-laki atau perempuan? Dạ. Có hai thứ nói rằng có hai loại người nói rằng họ không thích tôi. Loại người thứ nhất đó là họ đang ngại ngùng vì không dám nói rằng thích tôi. Còn người thứ hai đó chính là họ là đàn ông nhưng lại thích đàn ông. Yeah. Ada dua tipe orang yang mengatakan tidak menyukaiku. Yang pertama pemalu karena tidak berani mengatakan menyukaiku. Dan yang kedua adalah laki-laki tapi suka laki-laki. Oke. Ya. Mọi người đều cười. Và tôi biết rằng nếu như đàn ông họ mà nghe một điều gì đó mà họ cười và họ không thể đáp lại được, không trả lời được, đó chính là họ đang chấp nhận câu nói đó. Di sini semua orang tertawa dan saya tahu bahwa jika pria mendengar sesuatu dan mereka tertawa dan tidak bisa merespons, mereka menerima pernyataan itu.
Bukan. Đàn ông họ có một cái tính cách như thế này nè. Khi mà đang nói chuyện gì đó thì họ lại cười và họ không thể trả lời lại được, là họ đang ngầm chấp nhận điều đó. Laki-laki punya kepribadian seperti ini, ketika membicarakan sesuatu, mereka tertawa dan tidak bisa menjawab, artinya diam-diam menerimanya. Ya. Bukan. No, minum obat. No. Nè, còn những người con trai nào họ nói là không, chắc chắn họ là những người đang cố tình giấu giếm đi sự ngại ngùng. Nè. Sedangkan untuk para cowok, mereka bilang tidak yakin. Merekalah yang sengaja menyembunyikan rasa malunya. Ya. Bukan. Ok. Trời ơi. Nè, các bạn nghe tôi nói chuyện mà các bạn ghiền đúng không? Ngày nào mà không nghe tôi nói chuyện là các bạn ăn ngủ không ngon đâu, phải không? Hei, kalian mendengarkan saya berbicara dan Anda ketagihan. Memang benar bahwa Anda tidak melewatkan satu hari pun tanpa mendengarkan saya berbicara. Kalian tidak makan atau tidur nyenyak, bukan? Các bạn đừng có để cho tôi nói được tiếng Indonesia nha. Nếu như tôi mà nói được tiếng Indonesia thì các bạn sẽ mệt mỏi lắm đó. Tolong jangan biarkan saya berbicara bahasa Indonesia. Jika saya bisa berbicara bahasa Indonesia, kamu pasti capek sekali. Tuy là bây giờ tôi vẫn đang dùng Google Dịch, nhưng các bạn đã mê tôi như vậy rồi. Nếu như mà tôi nói được tiếng Indonesia thì chắc chắn các bạn sẽ mê tôi dữ lắm luôn. Meskipun saat ini aku masih menggunakan Google Translate, kalian sudah sangat mencintaiku. Jika aku bisa berbahasa Indonesia, kalian pasti akan sangat mencintaiku. Bạn rất là no Sultan.